Nhìn từ không gian trái đất giống như một viên ngọc xanh hoàn hảo, ôm trọn đại dương, rừng nhiệt đới, sa mạc, núi tuyết và ánh sáng nhân loại về đêm. Nhưng sự thật chưa bao giờ hiền hòa đến vậy. Ẩn sau những tấm ảnh du lịch lung linh là những vùng đất mà chỉ cần một bước sai, con người có thể biến mất như thể chưa từng tồn tại. Và khi bạn nghĩ rằng mình đã biết hết về hành tinh này, 15 địa điểm sau sẽ khiến bạn thay đổi suy nghĩ. 15 đảo rắn, Brazil. Đảo rắn hay Ilha Queimada Grande nằm cách bờ biển Sao Paulo khoảng 93 km, là một trong những hòn đảo nguy hiểm nhất hành tinh. Dù diện tích chỉ khoảng 43 ha, 0,43 km vuông, nhưng nơi đây được mệnh danh là hòn đảo chết chóc vì rải rác khắp đảo là hàng ngàn con rắn cực độc Golden Lancehead với mật độ có thể lên tới một con rắn trên mỗi mét vuông. Một vết cắn duy nhất từ loài rắn này có thể giết chết con người trong vòng vài giờ, khiến bất kỳ bước chân nào trên đảo đều tiềm ẩn nguy cơ sinh tử. Hòn đảo gần như hoàn toàn không có người sinh sống và chính phủ Brazil nghiêm cấm mọi chuyến thăm. Những câu chuyện rùng rợn về những ngư dân bị phát hiện chết trên thuyền, xung quanh đầy máu sau khi tiếp cận đảo, hay những nhà nghiên cứu phải tiến hành với bộ đồ bảo hộ tối đa, khiến nơi đây trở thành biểu tượng sự hung dữ và tuyệt đối nguy hiểm của thiên nhiên. Ngay cả việc tiếp cận bờ biển cũng đầy rủi ro, bởi rắn có thể bơi vào vùng nước nông, tấn công bất kỳ sinh vật nào dám đến gần. Đảo rắn không chỉ là mối nguy hiểm trực tiếp với con người, mà còn là phòng thí nghiệm sống của thiên nhiên, nơi các nhà sinh vật học nghiên cứu hành vi và nọc độc của rắn trong môi trường hoàn toàn cô lập. Cảnh tượng đảo nhỏ, cây cối rậm rạp, xen lẫn hàng nghìn con rắn vàng trườn khắp mặt đất, khiến bất kỳ ai chứng kiến cũng vừa hứng thú vừa rùng mình, như bước vào một vương quốc của cái chết, nơi con người chỉ là khách vãng lai bất cẩn. Chỉ khi rời khỏi hòn đảo chết chóc này, bạn mới nhận ra rằng thiên nhiên vẫn còn những nơi con người chỉ là khách vãng lai. Và từ đây, hãy chuyển sang một ngọn núi lửa dữ dội, nơi trái đất thở khói theo cách hùng vĩ và nguy hiểm nhất. 14. Núi lửa Sinabang, Indonesia. Núi lửa Sinabang, tọa lạc tại tỉnh Bắc Sumatra, Indonesia, là một trong những núi lửa hoạt động nguy hiểm nhất Đông Nam Á. Núi cao khoảng 2.460 m, nhưng sức mạnh của nó không nằm ở chiều cao mà ở mức độ hoạt động dữ dội và khó lường. Sau hơn 400 năm yên nghỉ, Sinabang bùng nổ trở lại vào năm 2010, phun trào tro, khí nóng và đá núi lửa khắp vùng lân cận, khiến hàng ngàn người bị ảnh hưởng và ít nhất 15 người thiệt mạng. Các đợt phun trào tiếp theo, như năm 2019, đã khiến cả ngôi làng xung quanh chìm trong tro bụi, với cột khói cao khoảng 7 km bay lên bầu trời. Nguy cơ của Sinabang không chỉ nằm ở tro bụi, dòng nham thạch, bùn nóng, khí độc và hiện tượng sạt lở đất tạo thành mối đe dọa trực tiếp đến tính mạng con người. Núi lửa này hiện ở mức cảnh báo đỏ, cấp 4, hoàn toàn cấm người dân và du khách tiếp cận khu vực nguy hiểm. Các vùng quanh chân núi thường xuyên phải sơ tán khẩn cấp mỗi khi có dấu hiệu phun trào, nhấn mạnh mức độ khó lường và sát thương cao của Sinabang. Mặc dù nguy hiểm, Sinabang cũng là phòng thí nghiệm địa chất sống. Những đợt phun trào cung cấp dữ liệu quý giá về hoạt động núi lửa, khí núi lửa, dòng nham thạch và tro bụi, giúp các nhà khoa học dự đoán rủi ro và hiểu rõ hơn về cơ chế của núi lửa. Cảnh tượng núi lửa bốc khói, dòng dung nham đỏ rực chảy xuống sườn núi và tro bụi bao phủ làng mạc xung quanh vừa hùng vĩ vừa đáng sợ, khiến Sinabang trở thành biểu tượng điển hình của sức mạnh hủy diệt và vẻ đẹp dữ dội của thiên nhiên. Nếu núi lửa còn biết thở, thì giữa đại dương mênh mông, một tam giác bí ẩn vẫn đang chờ để thử thách sự gan dạ của con người. 13. Tam giác Bermuda. Tam giác Bermuda, khu vực nổi tiếng đầy bí ẩn nằm giữa Miami, Mỹ, Bermuda và Puerto Rico, từ lâu đã trở thành huyền thoại trong giới thám hiểm và khoa học. Khu vực này không chỉ rộng lớn mà còn được mệnh danh là tam giác tử thần, nơi nhiều tàu thuyền và máy bay bỗng dưng biến mất một cách khó lý giải. Dù diện tích chính xác dao động tùy nghiên cứu, khu vực này ước chừng 1,3 triệu km vuông, 130 triệu ha, biển sâu thăm thẳm, với những dòng hải lưu mạnh và thời tiết biến động bất thường. Những hiện tượng kỳ bí ở tam giác Bermuda khiến người ta vừa tò mò vừa rung mình. Các tàu thuyền từng mất liên lạc hoàn toàn, các máy bay biến mất không để lại tín hiệu khẩn cấp, và nhiều giả thuyết đã được đặt ra, từ sóng thần khổng lồ, xoáy nước tự phát, khí metan bùng nổ dưới đáy biển, cho đến những lời đồn về hiện tượng siêu nhiên hay năng lượng bí ẩn. Dù khoa học chưa thể giải thích trọn vẹn mọi vụ mất tích, nhưng yếu tố tự nhiên như dòng hải lưu, Gulf Stream mạnh mẽ, gió giật, bão bất thường và vùng nước sâu hiểm trở đều góp phần biến tam giác Bermuda thành một trong những khu vực nguy hiểm và khó đoán nhất trên trái đất. Cảnh tượng biển rộng, mênh mông, sóng bạc đầu và những cơn bão bất ngờ khiến bất kỳ cuộc hành trình nào qua đây cũng đầy hồi hộp và rùng rợn. Tam giác Bermuda vẫn là biểu tượng của sự bí ẩn và sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên, đồng thời là lời nhắc nhở rằng trên trái đất này có những nơi mà con người chưa thể hoàn toàn chinh phục. Rời khỏi biển khơi bí ẩn, hãy trở lại đất liền, nơi một hồ nước đỏ rực vừa mê hoặc vừa tàn nhẫn, hồ Nechon ở Tanzania. 12. Hồ Nechon, Tanzania.
Hồ Naichon nằm ở vùng Great Rift Valley, phía bắc Tanzania, là một trong những hồ thiên nhiên kỳ bí và nguy hiểm nhất hành tinh. Trên diện tích khoảng 57 km vuông, 5.700 hecta, mặt hồ rực rỡ những sắc đỏ cam kỳ ảo, như thể trái đất đang bừng lửa dưới ánh mặt trời. Nhưng vẻ đẹp đó ẩn chứa một sự tàn nhẫn tuyệt đối. Nước hồ có nồng độ kiềm cực cao, pH từ 9 đến 10,5, đủ mạnh để biến bất kỳ sinh vật nào vô tình chạm vào hóa cứng hoặc chết ngay lập tức, tạo nên những bức tượng hóa thạch rùng rợn trải dọc bờ hồ. Hơi nóng từ bùn và các mỏ muối bốc lên liên tục, kết hợp với địa hình nhấp nhô trơn trượt, khiến việc di chuyển trên bờ hồ trở thành một thử thách sinh tồn khắc nghiệt. Thiếu nước ngọt và môi trường khắc nghiệt xung quanh khiến con người gần như không thể tồn tại nếu không chuẩn bị kỹ lưỡng. Dù nguy hiểm, Naichon vẫn là nơi sinh tồn quan trọng cho các loài chim như flamingo, vốn đã thích nghi với môi trường kiềm cao để sinh sản và kiếm ăn trên những hòn đảo muối giữa hồ. Cảnh quan nơi đây vừa đẹp vừa đáng sợ, với màu nước đỏ cam, các bãi muối trắng lấp lánh và những bức tượng chim hóa thạch, khiến Naichon trở thành một phòng thí nghiệm sống của trái đất, nơi các nhà khoa học nghiên cứu địa hóa, vi sinh vật cực đoan và quá trình hình thành hóa thạch tự nhiên. Mỗi bước chân tại hồ Naichon đều đầy hồi hộp, vừa khiến người ta sợ hãi, vừa thôi thúc sự tò mò khám phá vẻ đẹp hung dữ và kỳ diệu của thiên nhiên. Rời khỏi hồ kiếm chết người, hãy bước vào vùng đất cháy bỏng nơi mặt đất và ánh nắng đốt cháy mọi thứ, thung lũng chết ở Mỹ. 11. Thung lũng chết, Mỹ. Thung lũng chết nằm tại California, Mỹ, là một trong những nơi khắc nghiệt nhất Bắc Mỹ và trên thế giới, nổi tiếng với những con số cực đoan khiến mọi nhà thám hiểm phải thận trọng. Bao phủ diện tích khoảng 13.600 km vuông, 1,36 triệu hecta. Death Valley là điểm thấp nhất và nóng nhất Bắc Mỹ, với trũng Badwater sâu âm 86 m dưới mực nước biển, nơi nhiệt độ từng được ghi nhận lên tới 56,7 độ C, 134 độ F, mức cao kỷ lục tại Bắc Mỹ. Điều kiện tại đây cực kỳ khắc nghiệt. Vào ban ngày, nhiệt độ có thể thiêu đốt da thịt, ban đêm nhiệt độ rơi xuống gần âm 23 độ C, âm 10 độ F, tạo nên sự dao động nhiệt độ khủng khiếp. Vùng đất này hầu như không có nước, với những đồng muối trắng xóa và các bãi cát rộng mênh mông, nơi những tảng đá di chuyển một cách kỳ bí trên nền đất khô nứt, tạo thành những đường đi ma thuật mà khoa học vẫn đang tìm hiểu cơ chế. Mặc dù tên gọi thung lũng chết gợi hình ảnh bi thảm, nơi đây vẫn là một phòng thí nghiệm tự nhiên. Những hiện tượng địa chất hiếm gặp, từ đá sa thạch nứt nẻ, các bãi cát di động đến các khoáng chất muối lấp lánh dưới nắng, khiến Death Valley vừa hùng vĩ vừa nguy hiểm. Việc đi thám hiểm đòi hỏi chuẩn bị kỹ lưỡng, nước uống đầy đủ, thiết bị định vị và tránh tiếp xúc trực tiếp với mặt đất và ánh nắng gay gắt. Death Valley còn là nơi kỳ thú cho các nhà khoa học và những tay khám phá, bởi các hiện tượng tự nhiên kỳ lạ như cát hắt, đá di chuyển tự do và các sinh vật thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Mỗi bước chân ở đây vừa là trải nghiệm phiêu lưu, vừa là bài học về sức mạnh và sự tàn nhẫn của thiên nhiên. Khi rời khỏi cái nắng cháy da và những trũng muối chết chóc của thung lũng chết, ta như bước vào một địa ngục đỏ rực khác trên trái đất. Sa mạc Danakil, nơi núi lửa, hồ axit và bãi muối rực màu trực chờ bất kỳ ai dám đặt chân. 10. Sa mạc Danakil, Ethiopia. Sa mạc Danakil nằm ở vùng đông bắc Ethiopia, được mệnh danh là địa ngục trên trái đất nhờ điều kiện khí hậu khắc nghiệt và địa chất cực đoan. Bao phủ diện tích khoảng 136.956 km vuông, khoảng 13,7 triệu hecta. Đây là một trong những nơi nóng nhất, khô cằn nhất và inhospitable nhất hành tinh, nơi trung bình nhiệt độ quanh năm duy trì khoảng 35 đến 45 độ C, với những đợt nắng thiêu đốt khiến mặt đất nhựa hóa dưới ánh mặt trời. Điểm đặc biệt nhất của Danakil là hạ Danakil hay Danakil Depression, một vùng trũng nơi ba mảng kiến tạo gặp nhau, tạo ra hoạt động núi lửa và suối khoáng nóng liên tục. Đây là nơi các núi lửa nhỏ, các hố dung nham và hồ axit sulfur tạo nên một bức tranh màu sắc cực đoan. Những dòng dung nham đỏ rực, hồ muối trắng lấp lánh, bãi muối vàng, xanh và cam rực rỡ như một bức tranh siêu thực. Tuy nhiên, vẻ đẹp ấy đi kèm hiểm nguy hơi axit, khí sulfur độc hại, đất nóng rực và địa hình gồ ghề khiến nơi này cực kỳ nguy hiểm với bất kỳ ai thiếu kinh nghiệm. Ngoài yếu tố tự nhiên, Danakil còn là vùng sinh sống của người Afa, một cộng đồng bán du mục đã thích nghi với điều kiện khắc nghiệt hàng nghìn năm. Họ khai thác muối từ các đồng muối nóng bỏng, một nghề truyền thống nguy hiểm, nơi người lao động chỉ bảo vệ cơ thể bằng một miếng vải ướt che mũi và miệng, phơi mình trong khí độc và nắng thiêu đốt. Sa mạc Danakil không chỉ là thử thách sinh tồn tuyệt đối mà còn là phòng thí nghiệm địa chất sống, nơi các nhà khoa học nghiên cứu núi lửa, dung nham, khí hydrosulfur và các khoáng chất quý hiếm. Cảnh quan nơi đây vừa mê hoặc vừa rùng rợn, khiến mọi bước chân đều đầy hồi hộp và nguy cơ, và đồng thời khắc họa một vẻ đẹp nguyên sơ, dữ dội mà trái đất hiếm khi cho thấy. Từ cơn nóng khắc nghiệt và dòng dung nham sôi sùng sục ở Ethiopia, hành trình đưa ta đến vùng đất lạnh lẽo và bí ẩn bậc nhất ở Kamchatka, nơi những xác động vật tĩnh lặng kể câu chuyện chết chóc của thung lũng chết Nga. 9. Thung lũng chết Nga, Kamchatka. Thung lũng chết
nằm ở bán đảo Kamchatka, Nga, là một trong những địa điểm bí ẩn và nguy hiểm nhất hành tinh, được mệnh danh là nghĩa địa của động vật. Khu vực này thu hút sự tò mò của các nhà nghiên cứu nhờ những câu chuyện kỳ bí từ những thập niên 1930, khi hai thợ săn tình cờ phát hiện một vùng đất không có cỏ, cây cối mà đầy rẫy xác động vật chết, nằm rải rác dưới những ngọn núi lửa xung quanh. Hiện tượng này không chỉ gây sợ hãi mà còn khiến khoa học phải đau đầu giải thích. Nguyên nhân chính xác được xác định là nồng độ cao của khí độc từ các hoạt động núi lửa, hydrogen sulfide, carbon dioxide và sulfur dioxide. Những loại khí này cực kỳ độc hại, đủ để giết chết con vật trong vài phút. Đồng thời, khí độc cũng bảo quản xác động vật, ngăn cản quá trình phân hủy, tạo nên cảnh tượng xác sống rải khắp vùng đất. Không chỉ động vật, con người cũng không thể tồn tại lâu ở đây. Các chuyến khảo sát phải thực hiện bằng trực thăng tránh tiếp xúc trực tiếp. Khu vực này hiện vẫn bị đóng cửa với khách tham quan. Dù diện tích không được công bố chính thức, thung lũng chết trải dài dưới những sườn núi lửa ở phía đông Kamchatka với địa hình gồ ghề, trơ trọi, gần như không có sinh vật sống. Những hình ảnh từ trên cao cho thấy một vùng đất hoang vắng, trải dài với màu sắc xám đục, khói sulfur mờ ảo bốc lên từ các khe nứt núi lửa. Vẻ đẹp gây rợn nhưng cũng đầy sức hút của thung lũng chết khiến nơi đây trở thành biểu tượng của những bí ẩn chưa giải mã của trái đất, nơi mà khoa học, thiên nhiên và sự chết chóc đan xen tạo nên một cảnh quan vừa kỳ vĩ vừa rùng rợn. Rời khỏi vùng đất khói sulfur và xác chết trơ trọi, bước chân ta xuyên qua biên giới sang Madidi, Bolivia, nơi rừng rậm dày đặc và núi cao Andes tạo thành mê cung sinh học vừa kỳ diệu vừa rình rập hiểm nguy. 8. Công viên quốc gia Madidi, Bolivia. Công viên quốc gia Madidi ở Bolivia nằm ở phía tây bắc đất nước, kéo dài từ dãy Andes đến sâu trong rừng Amazon, là một trong những vùng hoang dã đa dạng và nguy hiểm nhất hành tinh. Trên diện tích khổng lồ khoảng 18.900 km2, 1,89 triệu ha, Madidi mở ra như một mê cung sinh học với hàng loạt tầng sinh thái chồng chéo. Núi tuyết Andes cao hơn 6.000 mét, rừng mây lạnh trầm mặc, rừng rậm Amazon ẩm tối, đầm lầy âm u và những con sông xiết mạnh đầy hiểm họa. Sự hội tụ ấy tạo ra một cơn bão của sự sống, nơi người ta ghi nhận hơn 1.000 loài chim, 200 loài động vật có vú, hàng trăm loài cá và vô số thực vật, trong đó nhiều loài thậm chí chưa hề có tên khoa học. Nhưng vẻ đẹp này đi kèm rủi ro. Madidi là lãnh địa của rắn độc F. và Bushmaster, côn trùng mang bệnh sốt rét, sốt xuất huyết, cá điện, piranha, báo đốm và thảm thực vật có độc. Địa hình rừng rậm rối như mê cung khiến chỉ một bước lệch hướng cũng đủ để lạc vào vùng chưa từng có dấu chân người. Không phải ngẫu nhiên mà hầu hết các đoàn khảo sát khoa học khi vào đây phải mang theo chuyên gia bản địa, định vị vệ tinh, thuốc kháng nọc và thiết bị liên lạc khẩn cấp. Madidi không chỉ đẹp nó như một phòng thí nghiệm sống của trái đất, nơi mỗi bước chân có thể dẫn đến một phát hiện mới, hoặc một hiểm nguy không lường trước, khiến nơi đây trở thành bối cảnh hoàn hảo cho những bộ phim khám phá mạo hiểm nhất thế giới. Sau những rừng rậm, sông lũ và thảm thực vật hiểm trở của Madidi, hành trình đi sâu vào lòng đất, nơi Nika mở ra một thế giới pha lê khổng lồ nóng đến mức chỉ vài phút là đủ khiến cơ thể kiệt sức. 7. Hang pha lê Nika, Mexico. Hang pha lê Nika nằm sâu khoảng 300 mét dưới lòng đất tại bang Chihuahua, Mexico, là một trong những môi trường tự nhiên cực đoan và kỳ vĩ nhất từng được con người tiếp cận. Bước vào nơi này giống như bước vào một cỗ máy hấp khổng lồ, nhiệt độ luôn duy trì từ 45 đến 58 độ C, đi kèm độ ẩm 90 đến 99%, khiến cơ thể gần như mất khả năng tự làm mát. Chỉ sau vài phút, hơi nóng đặc quánh đủ khiến phổi ướt và não bắt đầu thiếu oxy, buộc các nhà nghiên cứu phải khoác lên mình bộ đồ làm mát chuyên dụng và giới hạn thời gian khảo sát cực ngắn. Thế nhưng, chính trong địa ngục ngột ngạt ấy lại tồn tại vẻ đẹp khiến thế giới choáng ngợp những tinh thể thạch cao khổng lồ nhất từng được ghi nhận trên trái đất. Một số tinh thể dài tới 11 mét, dày 4 mét và nặng hàng chục tấn, mọc như những xương sườn khổng lồ đâm xuyên từ sàn lên trần hang, trắng đục và lấp lánh dưới ánh đèn pin. Chúng được hình thành trong hơn nửa triệu năm, từ nước ngầm giàu khoáng chất được nung nóng bởi buồng magma phía dưới, tạo ra môi trường hoàn hảo cho quá trình kết tinh chậm rãi và liên tục. Vẻ đẹp này vừa siêu thực vừa nguy hiểm, một cung điện pha lê lửng lơ trong lòng đất, nơi con người chỉ có thể dừng chân trong vài phút trước khi sức nóng bắt đầu tàn phá cơ thể. Và khi mỏ ngừng hoạt động, nước nóng từ lòng đất dâng lên nhấn chìm toàn bộ hang, trả nó về đúng trạng thái nguyên thủy, biến kỳ quan này thành một bí ẩn vĩnh viễn bị khóa trong bóng tối, chỉ còn tồn tại qua những hình ảnh hiếm hoi và câu chuyện của những người từng có cơ hội đặt chân xuống nơi tưởng như không dành cho con người này. Từ lòng đất rực nóng và tinh thể lấp lánh của Nika, ánh sáng dẫn ta đến Kawa Aizen, nơi hồ axit xanh phát sáng giữa đêm tối và khói lưu huỳnh quấn lấy những ai liều lĩnh như thiên nhiên đang thử thách từng hơi thở. 6. Kawa Aizen, Indonesia. Kawa Aizen, một núi lửa hoạt động nằm trên đảo Java, Indonesia, là nơi thiên nhiên vừa huyền diệu vừa tàn khốc.
Núi lửa có miệng rộng khoảng 1 km, chứa một hồ axit xanh ngọc bích với độ pH cực thấp chỉ 0,13. Dầu axit sulfuric đủ sức gây bỏng hóa học nghiêm trọng chỉ với vài giọt nước tiếp xúc. Vào ban đêm, hồ Aizen trở nên kỳ ảo với dòng dung nham xanh phát quang, hiện tượng hiếm có do khí lưu huỳnh cháy khi tiếp xúc với không khí. Nhưng vẻ đẹp này ẩn chứa nguy cơ chết người ngay lập tức nếu ai đó quá liều lĩnh đến gần. Nguy hiểm không chỉ nằm ở hồ axit, Kawa Aizen còn là nơi khai thác lưu huỳnh khắc nghiệt nhất thế giới. Các thợ mỏ phải mang những tảng lưu huỳnh nặng 75 đến 90 kg từ miệng núi lửa xuống chân núi, đối mặt liên tục với khí độc sulfur dioxide, nguy cơ ngạt thở, bỏng hô hấp hoặc tổn thương vĩnh viễn. Những cơn gió thổi từ miệng núi lửa có thể mang theo khí độc bất ngờ, khiến bất kỳ ai không chuẩn bị kỹ lưỡng đều nguy cơ tử vong trong nháy mắt. Kawa Aizen là một phòng thí nghiệm thiên nhiên sống động, nơi các nhà địa chất nghiên cứu hoạt động núi lửa, khí độc và tương tác với hệ sinh thái xung quanh. Cảnh tượng hồ axit rực sáng, khói sulfur dày đặc và dòng dung nham xanh bốc cháy trong đêm khiến người chứng kiến vừa mê hoặc vừa rùng mình. Đây là minh chứng rõ ràng rằng thiên nhiên có thể tạo ra vẻ đẹp siêu thực nhưng cũng ẩn chứa những hiểm nguy sinh học và hóa học cực kỳ nghiêm trọng, nơi một bước đi sai lầm cũng có thể trả giá bằng mạng sống. Khi rời khỏi dung dịch axit và khói sulfur ở Aizen, hành trình hướng lên núi cao, núi Washington, nơi gió bão và nhiệt độ cực thấp biến mọi bước chân thành cuộc chiến với thiên nhiên khắc nghiệt bậc nhất Bắc Mỹ. 5 núi Washington, Mỹ. Núi Washington, cao 1.917 m so với mực nước biển, là đỉnh cao nhất của bang New Hampshire và thuộc dãy núi White Mountain. Ngọn núi này nổi tiếng với những điều kiện thời tiết cực đoan, bao gồm gió mạnh kỷ lục lên tới 372 km/h, nhiệt độ xuống tới âm 40 độ C và tuyết rơi liên tục vào mùa đông. Các nhà khí tượng học gọi đây là một trong những môi trường núi cao khắc nghiệt nhất ở Bắc Mỹ, nơi mà sự kết hợp của gió mạnh, nhiệt độ cực thấp và tuyết dày tạo ra nguy cơ cao cho bất kỳ hoạt động leo núi nào. Núi Washington cũng là một điểm nghiên cứu quan trọng về hiện tượng khí tượng cực đoan, cung cấp dữ liệu quý giá về sức gió, bão tuyết và sự hình thành các mẫu thời tiết khắc nghiệt tại vùng núi cao. Với hơn 150 trường hợp tử vong được ghi nhận kể từ năm 1849, đây là minh chứng rõ ràng về sức mạnh khắc nghiệt của thiên nhiên và tầm quan trọng của nghiên cứu khoa học trong việc đảm bảo an toàn cho con người. Từ tuyết bão và gió thổi rít trên Washington, mắt ta quay xuống châu Phi, đến hồ Neos yên bình trên núi, nơi vẻ tĩnh lặng giấu đi cơn tử thần carbon dioxide chỉ trực chờ bùng lên. 4 hồ Neos, Cameroon. Hồ Neos nằm tại vùng núi Tây Bắc Cameroon, Trung Phi, là một trong những hồ nước nguy hiểm bậc nhất hành tinh, với diện tích khoảng 1,58 km², 158 ha, dài khoảng 2 km, rộng 1,2 km và độ sâu tối đa lên tới 208 m. Nhìn từ trên cao, hồ xanh biếc trông như một thiên đường yên bình giữa núi rừng, nhưng bên dưới vẻ đẹp ấy là một cơn tử thần tiềm ẩn. Hồ chứa nồng độ carbon dioxide cực cao, tích tụ dưới lòng hồ trong nhiều thập kỷ. Vào đêm định mệnh tháng 8 năm 1986, một sự kiện tự nhiên đã giải phóng hàng triệu tấn khí co, tạo ra đám mây nặng hạ xuống các ngôi làng xung quanh, ngạt chết hơn 1.700 người và gia súc trong chớp mắt. Hồ Neos là minh chứng sống động rằng thiên nhiên có thể ẩn mình trong vẻ đẹp hiền hòa nhưng sẵn sàng hủy diệt con người bất cứ lúc nào. Ngay cả ngày nay, hồ vẫn được giám sát nghiêm ngặt và bất kỳ sai lầm nào khi tiếp cận đều có thể kết thúc bằng thảm họa, khiến bất cứ ai nghe đến cũng phải vừa tò mò, vừa rùng mình trước sức mạnh âm thầm của tự nhiên. Rời cơn thảm họa dưới lòng hồ, hành trình kéo ta ra ngoài biển khơi, đến Fraser Island, cát trắng mịn và rừng nhiệt đới nguyên sinh, nhưng từng bước đi đều là rủi ro sinh tử giữa thiên nhiên hoang dã. Ba đảo Fraser, Úc. Đảo Fraser nằm ngoài khơi bờ biển đông nam Queensland, Úc, là hòn đảo cát lớn nhất thế giới, với tổng diện tích khoảng 1.840 km², 184.000 ha, dài gần 120 km và rộng tới 24 km, một thiên đường hoang sơ nhưng cũng đầy cạm bẫy chết người. Từ trên cao, bãi biển trắng mịn trải dài, hồ nước trong xanh và rừng nhiệt đới nguyên sinh khiến bạn tưởng như đang bước vào một thế giới thần tiên, nhưng ngay dưới vẻ đẹp ấy là nguy hiểm rình rập khắp nơi. Trong các hồ và cửa sông ẩn mình, những con sứa Irukandji và Blue Bottle, chỉ một vết chạm nhỏ cũng đủ biến kỳ nghỉ thành cơn ác mộng. Cát mịn tưởng an toàn lại che giấu hố sâu và hồ cạn, nơi nhiều du khách bất cẩn từng bị mắc kẹt. Và nếu bạn nghĩ rằng động vật chỉ là cảnh quan, thì những con dingo hoang dã hung dữ sẽ nhắc bạn rằng thiên nhiên ở đây không hề tha thứ cho sự sơ suất. Fraser Island là nơi mà mỗi bước đi đều là một canh bạc sinh tử, đẹp mê hoặc nhưng khiến tim bạn đập loạn nhịp, vừa muốn khám phá vừa sợ hãi. Một hòn đảo khiến bạn thương nhớ vẻ đẹp nhưng rùng mình trước hiểm nguy, nơi mà thiên nhiên vừa nuông chiều vừa dạy bạn bài học về sự sống còn. Khi rời hòn đảo cát nguy hiểm của Úc, bước chân dẫn ta đến lồng cá sấu ở Thái Lan, nơi một sai sót nhỏ có thể biến trò chơi mạo hiểm thành cuộc đua sinh tử với hàm răng dài 3-4 mét.
hay Vương quốc cá sấu, Thái Lan. Vương quốc cá sấu ở Chonburi, Thái Lan trải rộng trên một khu vực khoảng 10 hecta, là một trong những địa điểm nguy hiểm bậc nhất hành tinh, nơi mà sự mạo hiểm và rủi ro sát sườn chỉ cách nhau một tấm lưới kim loại mỏng. Tại đây, du khách được đứng hoặc ngồi trên những lồng nổi trên nước, trong khi những con cá sấu dài tới 3 đến 4 mét bơi xung quanh, chỉ trực chờ bất kỳ sai lầm nào. Thậm chí một sự cố nhỏ như lồng nghiêng hay thùng phao hỏng cũng đủ khiến con người rơi trực tiếp vào hàm cá sấu, với lực cắn lên tới 1.700 PSI, đủ nghiền nát xương. Sự kết hợp giữa môi trường nguy hiểm nhân tạo, động vật hoang dã cực độc và cảm giác hồi hộp tạo nên một trải nghiệm vừa hấp dẫn vừa rùng rợn, khiến nhiều du khách không khỏi toát mồ hôi khi bước chân lên lồng. Công viên từng bị đóng cửa năm 2016 sau hàng loạt phản ánh về nguy cơ an toàn, nhưng câu chuyện về những bức ảnh, video viral nơi đây vẫn khiến bất cứ ai nghe đến đều không khỏi tò mò và rùng mình, như thể đứng ngay trước bờ vực giữa sự sống và cái chết. Đây không chỉ là trải nghiệm mạo hiểm, mà còn là bài học sống động về giới hạn của con người khi đối mặt với thiên nhiên hoang dã. Rời khỏi vùng nước dữ và hàm cá sấu săn mồi, cuối cùng ta đứng trước đảo Runat, hòn đảo nhỏ nhưng chứa bí mật sinh học chết chóc, nơi lịch sử đã biến đất đai và từng bước chân thành một bãi tử thần ám ảnh đến tận hôm nay. Một đảo Runat, Scotland. Đảo Runat nằm ngoài khơi bờ biển phía tây bắc Scotland, cách đất liền chỉ khoảng 1 km từ bờ biển gần nhất, là một trong những hòn đảo nguy hiểm và ám ảnh bậc nhất thế giới. Hòn đảo nhỏ nhưng chết chóc, dài khoảng 2 km, rộng 1 km, với tổng diện tích gần 196 hecta, khoảng 1,96 km vuông, từng trở thành bãi thử vũ khí sinh học của Anh trong Thế chiến II. Trên đảo Battery Anracid, mầm bệnh than cực độc được phun thử nghiệm trên gia súc, khiến toàn bộ động vật chết ngay lập tức và đất đai nhiễm độc nghiêm trọng. Kể từ đó, Runat bị phong tỏa nghiêm ngặt, không ai dám đặt chân mà không có biện pháp bảo hộ đặc biệt, bởi chỉ một mẩu đất nhỏ cũng có thể gây tử vong. Mặc dù đảo đã được khử độc phần nào vào những năm 1990, câu chuyện về một hòn đảo nhỏ bé nhưng từng trở thành bãi tử thần vẫn khiến bất cứ ai nghe đến đều vừa tò mò vừa rùng mình, như đang đứng trước một bí ẩn sinh học đáng sợ nhất châu Âu. Nếu 15 nơi này khiến bạn rùng mình, thì hãy tưởng tượng còn bao nhiêu vùng đất chưa ai đặt chân tới, còn bao nhiêu bí ẩn bị thời gian chôn giấu dưới lớp đất đá, băng tuyết và đại dương. Bạn muốn đào sâu vào địa điểm nào trong danh sách trên không? Hay bạn muốn thêm phần 2 với những vùng đất còn bí ẩn hơn?